Thôi rồi đây, mổ đi này. Một số mà hôm nay chia nhau. Lọ mua nó 5.000 em về ăn 2 bữa. Mà em ơi, chắc Cá gì em ơi? Có con cá à? Chim à? Giờ thì dùng mắm của nó lên nhé. Nó làm to lấy nhá. Rồi 376. Ông tiền mấy gì ở đây? Đây, 20.000.
Cá chưa này con cá? Lấy một con đó. Bên này là con vịt cái, bên này là đây cho em con này. Thật sự được lấy 2 con thì em lấy 2 con. Bây giờ em vẫn đưa anh 2.000 à? Mà hắn có 2 kg ra. Vịt này ngon đấy, nhờ già rồi. Vịt ra thôi. Đây đây, con này con này. Đấy, đây đây con này. Đây là với 100 triệu. Đấy, chính xác. Bắt từ sáng rồi. Nhịn đói từ sáng. Đây, lấy con này đi. Nhiều lông ống. Đâu vì sao lại không có. Đấy, con đấy to ấy. Bao tiền có này em ơi? Nó con 150 anh ạ. Vâng, vì em tự nuôi đấy. 2 con. Thả mạng nó tiến lên yếu. Vịt quay. Thử tiền. Xin nha. Vẫn được mà. Mà em Nó tiền một xe ấy. Vì nó tiền mà. Bên nó ăn gì? Trăm rưỡi à? em ơi lấy cá đi. Con bao nhiêu chị? Con 40.000. Tiền. Lúc ra để tôi. Con này không? Con là tổng 2 cân. Hơn 2 cân. 2 cân chọn 2 cân rưỡi. Bán bao tiền con? 100 rưỡi một con. Quay thì Bán cho em con. Đây hả? To. Đấy, chị cầm lên cho em sờ thoải mái. đi theo cái máy á. Vừa ăn một con xong ấy. Rồi, làm cái ghế cho nó. Tôi cũng mua vào ghế. Tôi vẫn đưa mua ở không? Cầm xem.
dạ ấu này là bây đủ bao giờ mà tiền là áo đó. Đây là mua là tổng sự đấy. đấy hôm nay cũng khá đấy Ha phúc khá khá. trời có tao bây À may quá nhỉ. Ơi. Ông ấy từ từ đã, ông chờ anh giờ đi. Cái gì không? Em gửi anh. giờ Ông ấy ông chờ con. Đó, có. cái này à ông cái này nhỉ ông nhỉ Ơi, số bác. Sợ nó tuột à? Bác gần. À vâng. Bác có cần túi không ạ? Cho lồng cho một cái để cho bác xem. Cho bác. Cháu cảm ơn ạ. Đồ. Trên đây bọn cháu phải bố. Dạ. Con này là con đực không cái? Con đực rồi này, chắc là con này con đực rồi. Không phải cái á. Cháu không biết được. Thế không? Để đi. Chơi không? Để cắt đi. Em gửi nha. Chơi bán cho con gì? Không. Có một cái chân hay là cho vào túi không nhỉ? Tí tôi có vâng, con này con cái, con tôi con đực mà. Thế á? Cháu chả biết đâu. Còn ngang cái lính ngọc. Vì tí con đầu xanh là mặc định con. Định con đực. Nó ăn thấy béo không? Mình béo lắm.
gà vịt ăn. Ủa. Ôi, gì thế này.
โอ้ย
Cái gì thế này? Ôi. Cái này là con Tây hay là con ngông đây? Tiên mình thấy không? Xuống này nha. Cái gì mà ôi, con gì thế này? Cái gì thế này? Con gì thế này? Đẹp quá. Ôi, nhìn lạ thế. Đáng yêu thế này. Con gì lạ thế? Chợ. Con này lúc tôi cắt ăn nó kín. Ón này, bâu này đặc ruột lắm. Nó đang làm việc bà này hả? Con này nó còn để một quả trứng ra cái lồng. Nó đang con này mấy cân? Con này chắc cũng phải tầm 4-5 cân đấy. Béo lắm. Cái này con trống nó nhảy lên nó đạp ấy. Trống báo con này đi. Này cá bát xiên. Bánh tin phá cái néo nha. Béo. Mấy hôm rồi con đi giúp. Áo này nữa, chi thế? Chỉ là mình phải cái mã hả? Chẳng cái mã nào mà chẳng. Chẳng hay là con làm anh hai mà. Em đây đóng rồi nhá, có bay đấy.
qua ba nó cũng béo lắm. Chua kia đây. Tiếp xiên này. Bác 5 con. có cái xăm ấy bán thì tận đi đấy. Năm rồi. Ồ, tiền. Lớn nhá. Về cũng chiếu như lươn mình chả ông. Ngày kia bắt đầu quay gà vịt lên là Cứ bón xong một con cổ thang vừa. Ớt ớt còn nó chết nằm. Mi sẽ ớt cứ bón chiếu không? Mi bên mình nó cũng mẹ cũng thánh. Tại bên nó túi để mà lúc mà mình có nông thì là hai. Vô cà phê ăn vô rồi. Cà phê ăn vô rồi. Sợ nữa cái cặp. Như này mấy con kia. Ít một vòng. 110 cái cá lên thuyền rồi. Nhà cái cá tòng lên thuyền bé cái này rồi. Cái này đây. Không thì nó phát cô ở đây con này mà đi rồi đi. Và anh này. Mặt nó phải lắc rồi. Có người nó kiếm nó kiếm nó. Ao láo cái người này. Nhưng mà hết rồi. Rồi cái to, thầy ăn rồi với anh em cũng đã ăn đâu rồi. Mã bảo mẹ. Không ngọt. Gì? Đời. Bây giờ nó quá chắc chắc. Ăn như thế nó mới gầy được chứ. Sao? Ăn như thế sao mà nó gầy được? Cái lớp cũng chưa có lúc rồi. Tại mẹ rú này đánh thằng mẹ rút phải điện. Khi nào anh ơi anh em mua hàng nha em không bằng á. Cho anh xem nào. Không biết cho mấy cái. Có mình vừa lên. Ê, đâu đó. Cho mà bố Con này em bán bao tiền? Có ai lỡ nó mười có tay gắt cô đó. Cái cổ kia này nó cũng hư. Với nhà ai biết thì đây, nó biết đây. Thế thì lấy 40 chiên ra 40 cam. Chào ăn nữa đi. Ăn nó còn ăn hết rồi.
เ
ngọt 5 nghìn một cân. Có 30 ngọt 5 nghìn một cân. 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 To lấy. Nào to mà sửa. Nào to rồi. Về lười lao. Thế cháu bớt cho bà một tí xong bà đang còn ngọt 5 nghìn một cân. 30 ngọt 5 nghìn một cân. To lấy. Nào to mà sửa. Nào to rồi. Về lười lao. thế cháu bớt cho bà một tí xong bà đang còn